bốn ba hai tài như lai tốt đẹp bằng phẳng lìa các lầm lỗi bốn tư dung nhan như lai làm cho người nhìn thấy không bị khó chịu không đóng nhiễm sanh kính yêu bốn năm trán như lai rộng tròn đầy bằng phẳng hình dạng xinh đẹp bốn sáu thân phận như lai trên dưới tròn đầy như sư tử chúa oai nghiêm không có đối thủ bốn bảy tóc trên đầu như lai dài xanh biếc dày và không bạc 48. Tóc trên đầu Như Lai thơm sạch, mềm mại, óng mượt và xoay về phía bên phải. 49. Tóc Như Lai gọn gàng, không rối, cũng chẳng dính đùm. 50. Tóc Như Lai chắc chắn, không gãy, không bao giờ rụng. 51. Tóc Như Lai trơn bóng đẹp đẽ, không dính bụi bặm. 52. Thân phận Như Lai vững chắc, đầy đặn hơn Na La Diên. 53. Thân thể Như Lai cao lớn ngay thẳng. 54. Các khiếu, lỗ tai, mũi của Như Lai thanh tịnh tròn đẹp. 55. Thân Như Lai có thế lực thù thắng, không ai sánh bằng. 56. Thân tướng Như Lai được mọi người thích xem, không hề biết chán. 57. Khuôn mặt Như Lai dài rộng vừa phải, sáng láng rạng rỡ như mặt trăng tròn mùa thu. 58. Dung nhan Như Lai thư thái rạng rỡ, mỉm cười trước khi nói, chỉ hướng về phía trước, không quay ra sau. 59. Diện mạo Như Lai sáng láng vui vẻ, xa lìa các lỗi nhăn nhó, đổi sắc xanh đỏ. 60. Thân Như Lai thanh tịnh, không bẩn, không hôi hám. 61. Các lỗ chân lông trên thân Như Lai đều tiết ra mùi hương vi diệu như ý. 62. Miệng Như Lai thường phát ra mùi hương thù thắng bậc nhất. 63. Tướng đầu Như Lai tròn trịa xinh đẹp như quả mạt đạt na hoặc như lộng trời. 64. Lông thân Như Lai sáng sạch xanh biếc như cổ chim công, đỏ hồng xinh đẹp giống như đồng đỏ. 65. Pháp âm Như Lai lớn nhỏ tùy chúng, không tăng không giảm, đúng lý không sai. 66. Tướng đảnh Như Lai không ai thấy được. 67. Tay chân Như Lai các ngón tay phân minh,